Con xin chào quý vị khán thính giả đã đến với kênh chia sẻ lời Phật dạy. Hôm nay con xin nói về chủ đề là vô thường. Vô thường là gì? Và tại sao chúng ta phải hiểu về vô thường? Trong Phật giáo, có một khái niệm thường hay được nhắc đến. Có thể rất nhiều người trong số chúng ta đã từng nghe qua, nhưng chưa chắc đã am hiểu tường tận về nó. Đó là vô thường. Một khái niệm vô cùng quan trọng, bởi nó chính là quy luật của cuộc sống. Vậy vô thường là gì? Hai chữ vô thường chỉ là sự thay đổi, biến chuyển không ngừng của sự vật, sự việc hay một đối tượng nào đó. Có một câu nói, bản chất của vạn vật là vô thường. Đúng như vậy, vạn vật đều biến đổi theo thời gian, không có gì tồn tại mãi mãi. Quy luật này nó có quy mô rất rộng lớn, bao trùm khắp vũ trụ. Không có một thứ gì trên thế gian thoát ra khỏi vòng dây của vô thường. Quan sát trong đời sống hàng ngày, chúng ta dễ dàng nhận ra sự vô thường luôn hiện hữu xung quanh, từ khía cạnh vật chất cho tới tinh thần. Đối với những đồ vật của chúng ta đang sử dụng hàng ngày, có những thứ nó bền đến mấy cũng không thể nào chạy đua được với thời gian. Sau 50 năm, sau 100 năm, sau 1000 năm đi nữa, hơn thế nữa, rồi cũng tới lúc chúng phải bị tiêu hủy, do bị con người tàn phá hoặc là tự biến mất bởi tác động của thiên nhiên. Nói đến cơ thể con người, chúng ta vẫn già đi từng ngày. Sự già đi được nhìn thấy rõ rệt sau 10 năm, 20 năm, 50 năm, thậm chí 100 năm, rồi cuối cùng cũng phải chết. Cơ thể ấy tan rã dần rồi đến tan biến. Không ai trường sinh bất lão được cả. Con người là như vậy, và con vật cũng như thế. Trong thiên nhiên, có những sự vật tồn tại lâu dài như núi, sông, biển cả, thậm chí là cả một lục địa hay cả quả đất này. Thời gian tồn tại tuy rất lâu, nhưng không phải là mãi mãi. Với sức mạnh của con người, chúng ta có thể dời núi và lấp biển. Cả một lục địa như Atlantis ở Đại Tây Dương, thuở xưa cũng bị biến mất do một trận đại hồng thủy nhấn chìm toàn bộ. Nhắc đến khía cạnh tinh thần như cảm xúc, suy nghĩ, quan điểm, vân vân, cũng đều biến đổi. Trong cuộc sống, những thứ cảm xúc vui buồn cứ đến rồi lại đi, liên tục như vậy. Làm gì có an vui mãi hay là buồn mãi. Thậm chí những lối suy nghĩ hay là quan điểm sống của chúng ta tưởng như chắc nịch, nhưng tới lúc nào đó cũng thay đổi hoàn toàn. Hãy thử so sánh những suy nghĩ non nớt, ngây ngô của chúng ta ở tuổi lên 3 rồi lên 10 với thời điểm hiện tại có khác nhau hay không? Chắc chắn là có. Chẳng những thế, quy mô của vô thường nó còn chi phối mọi giống loài, bao trùm vũ trụ, xuyên suốt cả các cõi giới, đâu chỉ riêng với quả địa cầu này, với chúng sinh này sống ở đây. Từ thời tiền sử, khi chưa có con người, loài khủng long đã thống trị trái đất hơn 160 triệu năm. Nhưng sau đó đã xuất hiện một tiểu hành tinh đến với vũ trụ, lao vào trái đất với sức công phá khủng khiếp, đã gây ra động đất, sóng thần, phun trào núi lửa, biến đổi khí hậu, khiến 75% sinh vật sống trên trái đất biến mất. Sau thảm họa kinh hoàng đó, loài khủng long và tiểu hành tinh đã bị tiêu diệt. Ngay cả những cõi giới khác như các tầng trời, địa ngục, ngạ quỷ, Atula và những chúng sinh thuộc những cảnh giới này cũng chịu sự chi phối của quy luật vô thường không khác gì chúng ta. Tuổi thọ của chúng sinh trên các cõi trời tuy rất là dài so với con người, nhưng đến khi hưởng hết phước báo cũng phải chết và đọa xuống những cõi dưới.
do nghiệp báo nặng nề, nhiều chúng sinh địa ngục phải chịu những cực hình, khổ cực một thời gian rất là lâu xa. Nhưng khi nghiệp đã tiêu, cũng sẽ được chuyển sinh lên những cõi cảnh giới cao hơn. Tại sao chúng ta phải hiểu về vô thường? Vô thường nó là một quy luật vô cùng quan trọng. Nếu không hiểu về nó, chúng ta sẽ có cách nhìn sai lệch về bản chất của sự vật. Như đã nói ở trên, bản chất của vạn vật luôn biến đổi. Nếu hiểu ngược lại, cho mọi sự là bất di bất dịch, nghĩa là chúng ta đã hiểu sai. Từ cái hiểu sai sẽ tạo ra hành động sai, và rồi chúng ta sẽ phải gánh lấy hậu quả về sự hiểu biết sai lầm này. Khi cho rằng mọi thứ sẽ không bao giờ thay đổi, chúng ta cứng nhắc và bám chấp. Chúng ta sẽ ôm lấy chúng để yêu thương, quan tâm, căm ghét, hận thù, cho tới khi chúng tan biến đi, chúng ta đau khổ nhận ra mình đã phung phí sức lực và tâm tư, thời gian và tiền bạc đặt vào chúng bấy lâu nay. Ví dụ, nhiều người tự lừa dối bản thân rằng vẻ đẹp của họ sẽ còn mãi với thời gian, nên say mê nó, quan tâm chăm sóc nó mỗi ngày. Đầu tiên là đầu tư tiền bạc để nuôi dưỡng nó, với mong muốn nó sẽ trẻ mãi và đẹp mãi như vậy. Nhưng thực tế thì ngược lại, ai cũng phải già đi, xấu đi. Nếu chúng ta hiểu sâu sắc và thấm thía quy luật của vô thường, chúng ta sẽ không phải đau khổ khi chứng kiến vẻ đẹp ấy nó tàn phai theo thời gian, cũng như nuối tiếc những gì mình đã đầu tư cho nó suốt cả quãng đời. Khi nhận thức về vô thường, chúng ta không bị chìm đắm vào những niềm vui hay nỗi buồn một cách quá mức, bởi vì biết rõ những cảm xúc ấy rồi cũng sẽ sớm qua đi. Hiểu được vô thường, chúng ta không còn chấp trước quá nhiều, từ đó giúp kiểm soát được tâm lý của bản thân hơn, giúp cân bằng tâm trạng, nói một cách khác là tiến gần hơn tới sự bình an của nội tâm. Làm thế nào để hiểu được vô thường một cách thấm thía? Để hiểu về vô thường một cách sâu sắc, chúng ta cần dành thời gian, tâm trí quan sát vạn vật một cách tỉ mỉ, chi tiết và tinh tế trong mọi hoàn cảnh của đời sống, đối với tất cả sự vật và hiện tượng. Ban đầu, chúng ta tập quan sát với những thứ nhỏ bé và gần gũi với mình. Hãy thử quan sát sự thay đổi của những chiếc lá. Chiếc lá mỏng manh, nhưng khi mới nhú ra khỏi cành, nó có màu xanh mơn mớt. Sau đó nó to dần, lớn dần, dày dặn hơn và có màu xanh đậm. Rồi cuối cùng nó héo úa, ngã vàng và rụng khỏi cành cây. Hay là sự thay đổi của nước. Nước ở dạng lỏng, khi gặp nhiệt độ lạnh thì nó đóng băng thành thể cứng. Khi gặp nhiệt độ cao thì nó bốc hơi thành mây. Hơi nước tiếp tục ngưng tụ thành những giọt nước nhỏ rơi xuống thành mưa. Sau đó chúng ta phóng tầm quan sát mình vươn ra rộng lớn hơn. Không chỉ là những chiếc lá, mà giờ đây là cả một cánh rừng mênh mông. Khởi đầu chỉ là những hạt giống nhỏ, sau mọc lên thành những cây non. Trải qua nhiều năm, chúng trở thành những cây cao lớn. Rồi một mồi lửa vô tình của bác tiều phu nào đó cũng có thể thiêu rụi hoàn toàn cả cánh rừng. Vươn ra tới vũ trụ, các hành tinh trên thực tế vẫn liên tục hình thành và hoại diệt. Trái đất của chúng ta đang sống đây cũng chẳng nằm ngoài quy luật ấy. Tiếp theo, chúng ta hãy quan sát đời sống của con người, quan sát sự thăng trầm trong sự nghiệp, tiền tài, danh vọng của một ai đó, có thể của một người lạ, một người thân hay là của chính mình. Một người nghèo khổ, trúng số độc đắc, sau đó anh ta trở nên giàu có, hay là một cô ca sĩ nổi tiếng, chục năm trên thị trường âm nhạc.
nhưng sau đó bị lu mờ bởi một sự lên ngôi của một thế hệ ca sĩ trẻ hơn. Hãy quan sát sự biến đổi về tinh thần, cảm xúc, suy nghĩ của mình và những người xung quanh. Bạn sẽ thấy đó là những sự thay đổi liên tục không ngừng. Đó có thể là sự biến đổi về cảm xúc trong tình yêu đôi lứa, nhưng hôm qua yêu nhau thấm thiết, tưởng rằng không thể sống thiếu nhau. Hôm nay gặp nghịch cảnh, liền thấy căm ghét và thù hận đối phương. Và ngày mai, tình cảm đó có thể biến đổi khó lường hơn nữa. Bất kể gặp một sự vật, hiện tượng nào, chúng ta đều chú tâm, quan sát về sự vô thường đang diễn ra trong đó như thế nào. Khi đó, chúng ta sẽ cảm thấy thấm thía sự ảnh hưởng và phủ rộng của quy luật này lên vạn vật của thế gian. Vô thường đem đến cho ta bài học gì? Vạn sự vô thường. Chính vì vậy, khi chúng ta đang có trong tay những điều tốt đẹp, hãy biết trân trọng nó. Trân trọng khi không bám chấp, không luyến ái, để khi những điều tốt đẹp nó tan biến đi, chúng ta đã có sự chuẩn bị tinh thần từ trước, nên không bị hụt hẫng và đau khổ. Ví như cha mẹ với con cái, vì biết cha mẹ có ngày cũng phải từ giã cuộc đời, không thể sống cùng với con cái mãi được. Vậy thì con cái cần trân trọng quãng thời gian khi cha mẹ còn sống, tận tâm báo hiếu cho cha mẹ. Hãy đối với bản thân mỗi chúng ta, đời người chỉ kéo dài mấy mươi năm. Vì vậy chúng ta cần phải sử dụng quãng thời gian làm một người một cách có ý nghĩa. Hoặc khi chúng ta lâm vào hoàn cảnh không như ý, hãy nhớ rằng những điều tồi tệ này không kéo dài mãi được. Tục ngữ có câu, sau cơn mưa trời lại sáng. Biết như vậy để chúng ta có động lực vượt qua mọi khó khăn trong cuộc đời. Vô thường là như vậy đó. Và nếu chúng ta có một sự hiểu biết thật sâu sắc, thấm thía quy luật của vô thường, chúng ta sẽ bình an, tự tại trước tất cả những sự biến đổi, biến chuyển khôn lường của thế gian. Cái mà chúng ta hay gọi là tâm bất biến giữa dòng đời vạn biến. Vô thường, tiếng Phạn là Anicca, là một trong 3 dấu ấn của sự tồn tại của tam pháp ấn trong Phật Pháp, cùng với khổ và vô ngã. Vô thường nói lên bản chất thay đổi không ngừng của mọi sự vật, hiện tượng trong vũ trụ. Vô thường của vật chất gọi là sắc pháp. Ý nghĩa là tất cả những gì thuộc về vật chất như thân thể, tài sản, môi trường đều không thể bền vững, luôn thay đổi theo thời gian, do duyên sinh và do duyên diệt. Không có gì trên đời có thể giữ nguyên trạng thái ban đầu mãi mãi. Ví dụ như một bông hoa nở rực rỡ vào buổi sáng, nhưng héo úa và tàn rụi vào buổi chiều. Ví dụ như một ngôi nhà, dù xây dựng kiên cố đến mấy, cuối cùng cũng sẽ xuống cấp theo thời gian. Thực tế đời sống con người ta cũng vậy. Thân thể con người dù trẻ trung, khỏe mạnh ở lúc tuổi trẻ, nhưng thân thể cũng sẽ già yếu, bệnh tật, rồi cuối cùng cũng tan rã. Vô thường của cảm xúc được gọi là thọ. Các cảm giác vui, buồn, đau khổ, sung sướng không bao giờ tồn tại mãi mãi. Chúng ta sinh khởi, thay đổi và biến mất theo thời gian. Cảm xúc của con người luôn bị chi phối bởi hoàn cảnh, tâm trạng và sự tương tác của thế giới bên ngoài. Ví dụ, một người có thể cảm thấy vui sướng khi đạt được thành công, nhưng khi niềm vui ấy sẽ phai nhạt và có thể thay thế bằng lo lắng hoặc là buồn phiền. Ví dụ như một đứa trẻ khóc lóc vì không mua được đồ chơi, nhưng vài giờ sau lại cười, đùa, vui vẻ vì được cha mẹ an ủi. Thực tế trong đời sống thì sự vui sướng
Khi sở hữu một món đồ chơi mới thì thường nhanh chóng phai nhạt, và chúng ta sẽ tìm kiếm điều khác để thỏa mãn. Vô thường của tâm thức. Tâm thức đây gồm tưởng, hành và thức. Tâm thức gồm suy nghĩ, tri giác và ý thức, luôn thay đổi không ngừng. Chúng sinh khởi, biến đổi và diệt mất trong từng sát na. Sát na là nó nhỏ hơn từng giây, từng phút, từng niệm của mình. Không có một ý niệm nào trong tâm trí tồn tại mãi mãi mà không thay đổi. Ví dụ, một người có ý định làm một việc gì đó, nhưng sau một lúc suy nghĩ hoặc gặp hoàn cảnh khác, ý định đó thay đổi. Suy nghĩ tích cực hoặc là tiêu cực của con người luôn bị ảnh hưởng bởi hoàn cảnh sống. Thực tế trong đời sống, một người có thể giận dữ vào buổi sáng, nhưng cảm thấy bình tĩnh và thanh thản vào buổi tối sau khi được an ủi. Trí nhớ của con người cũng là vô thường. Ký ức của ngày hôm qua có thể rất rõ ràng, nhưng qua ngày hôm sau lại phai nhạt hoặc là sai lệch đi. Vô thường của các mối quan hệ và hoàn cảnh. Mỗi mối quan hệ giữa người với người và hoàn cảnh sống và các sự kiện xảy ra trong cuộc đời của mình đều chịu sự chi phối của vô thường. Không có gì tồn tại mãi mãi trong trạng thái ban đầu của nó. Ví dụ, một cặp đôi yêu nhau có thể tan vỡ vì mâu thuẫn hoặc là hoàn cảnh. Một người có thể thành công và giàu có trong một thời gian, nhưng vì biến cố, họ cũng có thể mất hết tài sản. Thực tế trong đời sống mình cũng vậy. Gia đình, con cái lớn lên sẽ rời xa cha mẹ để lập gia đình riêng. Công việc cũng vậy. Một người có thể làm việc ở một công ty, nhưng rồi công ty thay đổi hoặc là môi trường không còn phù hợp. Vô thường trong thiên nhiên và vũ trụ. Mọi hiện tượng trong tự nhiên, từ lớn lao như vũ trụ đến nhỏ bé như một hạt cát, đều chịu sự quy lực của vô thường. Tất cả luôn thay đổi, sinh khởi và diệt mất. Ví dụ, mùa xuân nắng ấm chuyển thành mùa hè nóng bức, rồi sang mùa thu dịu mát và mùa đông lạnh lẽo. Ví dụ, núi lửa từng phun trào mãnh liệt, rồi trở thành ngọn núi lửa ngủ yên sau hàng ngàn năm. Thực tế trong đời sống cũng vậy. Biến đổi khí hậu, nhiệt độ toàn cầu tăng lên và thay đổi môi trường sống. Các hành tinh trong vũ trụ cũng không bất biến. Chúng sinh ra rồi cũng sẽ diệt mất. Vô thường và dòng luân hồi. Vô thường là bản chất của dòng sinh tử luân hồi. Sinh, lão, bệnh, tử đều là các biểu hiện của vô thường. Không có kiếp sống nào tồn tại mãi mãi. Chúng ta sinh ra, già đi, chết và tái sinh liên tục. Ví dụ, một con người sinh ra, lớn lên, trưởng thành, già yếu và qua đời, rồi tái sinh trong một kiếp sống khác. Thực tế đời sống cũng vậy. Động vật, thực vật và con người đều không thoát khỏi chu kỳ này. Bài học được rút ra từ vô thường. Một là không dính mắc. Hiểu rằng mọi thứ đều là vô thường, giúp cho con người buông bỏ sự bám víu, không còn chấp chặt vào tài sản, danh vọng hoặc là cảm xúc. Ví dụ, khi mất một món đồ mà mình yêu thích, thay vì đau khổ tìm kiếm không được, hãy nhận thức rằng không có gì là mãi mãi. Sống trong hiện tại cũng vậy. Vô thường nhắc nhở con người hãy trân trọng từng giây từng phút ở hiện tại, bởi mỗi thứ đều có thể thay đổi bất cứ lúc nào. Ví dụ, thay vì nuối tiếc quá khứ hoặc là lo lắng về tương lai, hãy tận hưởng thời gian bên gia đình hoặc làm những điều có ý nghĩa cho cuộc sống, cho mọi người xung quanh. 3 là chấp nhận thay đổi.
Thay vì sợ hãi hoặc là chống lại thay đổi, hãy học cách thích nghi với sự biến đổi của nó. Ví dụ, một người mất việc có thể xem đây là cơ hội để tìm kiếm một cái công việc mới phù hợp hơn. Nói tóm lại, vô thường là một quy luật tất yếu, nó chi phối mọi sự vật, hiện tượng trong vũ trụ này. Nếu mình thấu hiểu và chấp nhận vô thường, sẽ giúp cho con người sống tỉnh thức, giảm bớt khổ đau, buông bỏ tham ái và hướng tới cuộc sống an lạc. Con cảm ơn quý vị khán thính giả đã nghe con nói bài pháp này. Con chúc quý vị cố gắng tu tập để sớm đồng hành Phật đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.